kính mời quý vị cùng thưởng thức các tiết mục văn nghệ chào mừng. Mở đầu là tiết mục tam ca do Xuân Mỹ, Trần Vinh, Ngọc Tuyền thể hiện qua bài ca Hạnh Phúc Cựu Chiến binh Việt Nam sáng tác Lại Hồng Xuân. Tiếp theo là bài Hào Khí Việt Nam sáng tác Vũ Quốc Thắng, trình bày Trần Vinh. Mời quý đại biểu cùng thưởng thức.